Chào đón các bạn quay trở lại với The Thao Vision Channel. Tôi rất vui hôm nay được quay trở lại với một chủ đề mới. Nơi nào là nơi hoàn hảo để sống? Nào chúng ta hãy cùng nói chuyện về chủ đề này nhé. Tôi nghĩ rằng đây là một câu hỏi mà không chỉ riêng tôi đặt ra cho chính mình, mà đôi khi bạn đã đặt ra cho bản thân, phải không ạ? Vậy bạn đã có câu trả lời cho mình chưa? Đối với một số người có cơ hội được sống ở nước ngoài hoặc là sống ở nhiều nước khác nhau, thì tôi nghĩ câu trả lời đã phần nào hé lộ. Tôi may mắn có được cơ hội trải nghiệm cuộc sống tại Đức, và từ đó tôi cũng có được sự so sánh giữa cuộc sống ở đây so với ở Việt Nam, cụ thể là ở Sài Gòn, nơi tôi đã từng sống và làm việc, học tập trong vòng 10 năm trước khi chuyển qua đây định cư. Sau một thời gian sống ở đây, tôi nhận ra không nơi nào là hoàn hảo cả. Tất cả mọi nơi đều có điểm tốt và điểm chưa tốt. Có điểm bạn rất thích, nhưng cũng có những điểm bạn không hài lòng. Và có thời gian tôi đã phân vân, không biết nơi nào thực sự là nơi hoàn hảo để sống. Và cũng chính vì có câu hỏi này cho bản thân, tôi bắt đầu đi tìm câu trả lời cho chính mình. Vì tôi hiểu rằng khi tôi không trả lời được câu hỏi này, tôi sẽ mãi không hài lòng với cuộc sống hiện tại, bất kể tôi đang ở đâu. Sau một thời gian trải nghiệm cuộc sống ở Đức, là một đất nước hoàn toàn xa lạ đối với tôi về ẩm thực, văn hóa, ngôn ngữ và những khó khăn ban đầu để có thể hòa nhập với cuộc sống ở đây, dần dần tôi có một cái nhìn rõ ràng hơn về cuộc sống ở đây. Đối với những người sống xa quê hương, nỗi nhớ nhà da diết đôi khi sẽ khiến bạn quên mất đi điều gì đã khiến bạn quyết định rời xa quê hương, đi đến một nơi khác để sống và lập nghiệp, mà bạn chỉ nhớ về những điều bạn từng ưa thích, những điều màu hồng trong cuộc sống trước đây, và so sánh những điều đó với cuộc sống hiện tại của bạn. Chính điều này khiến chúng ta quên mất rằng trong cuộc sống trước đây, chúng ta cũng có những điều bất như ý, và chính vì điều đó chúng ta đã đi đến một nơi mới, tìm những điều tốt đẹp khác cho chính mình. Chúng ta thường có xu hướng khi đã đạt được một điều gì đó, một điều chúng ta mong ước hay một mục tiêu, thì chúng ta sẽ bắt đầu đi tìm kiếm những điều mới mẻ và những mục tiêu khác. Trong quá trình đi tìm kiếm, chạy theo những mục tiêu mới, chúng ta quên mất rằng những điều chúng ta đang có thể đã từng là một ước mơ, một mục tiêu rất lớn mà chúng ta đặt ra cho chính mình. Và khi đã đạt được mong muốn đó rồi, chúng ta thường có xu hướng chạy đi tìm những mục tiêu mới, những mơ ước mới, mà quên mất là chúng ta chưa tận hưởng mục tiêu chúng ta vừa đạt được một cách trọn vẹn. Chính điều này khiến chúng ta mắc kẹt trong một vòng luẩn quẩn, cầu bất đắc khổ. Khi chúng ta nhận ra điều này, đó là một bước đầu tiên để chúng ta có thể tìm được bình an, hạnh phúc trong cuộc sống. Chính vào thời điểm chúng ta dừng lại, cho mình một cơ hội nhìn ngắm xung quanh, nhận ra chúng ta có rất nhiều điều ngay tại đây, vào thời điểm này có thể khiến chúng ta hạnh phúc. Chính việc thực hành lòng biết ơn sẽ khiến chúng ta có được một sự hài lòng trong cuộc sống hiện tại với tất cả những điều chúng ta đang có. Chính khi bạn nhận ra rằng không có nơi nào là nơi hoàn hảo để sống, thì cũng là lúc bạn cho mình một cơ hội để quay trở về, tìm kiếm trong thực tại này những điều nào khiến bạn cảm thấy hạnh phúc. Mà trong đạo Phật có dạy chúng ta, đó là thực hành chánh niệm mỗi ngày, cắm rễ sâu vào thực tại, yêu thương những người xung quanh ta và biết ơn những điều chúng ta đang có. Khi chúng ta quay về với hiện tại, nhìn ngắm xung quanh, nhận ra chúng ta có rất nhiều điều ngay tại lúc này và ở đây có thể khiến chúng ta hạnh phúc. Khi chúng ta quay trở về với thực tại,
cho mình một cơ hội ngắm nhìn sâu hơn vào những điều chúng ta đang có. Từ đó nhận ra chúng ta có rất nhiều điều có thể khiến chúng ta hạnh phúc ngay tại đây và bây giờ. Cũng là lúc chúng ta có thể hạnh phúc với tất cả những gì chúng ta đang có, mà không phải chạy đi kiếm tìm một nơi nào xa xôi cả. Đó chính là khởi đầu của việc bạn quay trở về với chính mình, quay về với thực tại để xem đâu là giá trị mà bạn xem là quan trọng trong cuộc sống. Những điều nào bạn đang có và có thể làm tốt hơn để thay đổi cuộc sống. Từ đó bạn có thể nhìn ngắm xung quanh và thấy được đâu là những điều quan trọng và có thể khiến bạn hạnh phúc. Khi bạn cho mình một cơ hội quay về lại với thực tại, yêu thương bản thân, từ đó yêu thương những người xung quanh, tạo ra một nguồn năng lượng tích cực cho chính nơi bạn đang sống và làm việc. Khi bạn nhận ra thế giới này là không hoàn hảo, cuộc sống nơi đâu cũng có điểm được và điểm mất, có những điều chúng ta không thích, không hài lòng, nhưng chúng ta không thể thay đổi tất cả được, và biết rằng chúng ta chỉ có thể quay trở lại với chính mình, thay đổi chính mình trở thành một phiên bản tốt hơn, trở thành điều mà bạn muốn nhìn thấy trong thế giới mà bạn đang sống. Khi chúng ta chỉ tập trung vào những điều tiêu cực, những điều chúng ta không hài lòng trong cuộc sống, thì dù có ở nơi nào chúng ta cũng khó có thể tìm được hạnh phúc. Thay vào đó, khi chúng ta có thể luyện tập cho chính mình một khả năng nhìn thấy những điều tích cực trong tất cả mọi điều đang diễn ra trong cuộc sống, chúng ta sẽ có được một nguồn năng lượng tích cực và hạnh phúc hơn mỗi ngày, bất kể nơi nào mà bạn đang sống. Tôi hy vọng đến đây bạn đã có cho mình được câu trả lời đâu là nơi hoàn hảo để sống, và làm sao để bạn có thể hài lòng, hạnh phúc hơn với cuộc sống hiện tại. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn vào những chủ đề sắp tới.